Rượu bia ấy nên hạn chế thôi anh em ạ. Bỏ được thì bỏ đi. Hôm qua gần nhà tôi có ông vừa mới đi đấy. Cuộc đời ông ấy không thích gì ngoài rượu. Ngày nào cũng uống, ít thì một cốc, nhiều 2-3 cốc. Người nhà cũng gàn đấy chứ, cũng không nói được. Mới có 98 tuổi rồi. Gosh, great.